Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana làm một món bánh trái cây vừa ngon vừa đẹp. Món bánh trái cây này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể dùng vào bất cứ dịp nào cũng thích hợp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Đây là vỏ bánh Hana sử dụng. Cô bác, anh chị và các bạn mình cũng có thể mua trong siêu thị về làm, rất là tiện lợi. Mình có thể sử dụng khuôn lớn nhỏ tùy ý thích. Khuôn Hana sử dụng là 8,5 cm. Mình sẽ cắt khoảng 6 miếng. Sau đó mình sẽ lấy 3 miếng đặt lên khay. 3 miếng còn lại mình sẽ dùng một cái khuôn nhỏ hơn có đường kính 5,5 cm và mình sẽ khoét một lỗ tròn. Mình sẽ thoa một ít nước lên mặt bột giúp cho những miếng bột được dính chặt với nhau hơn. Để tạo chiều cao của vỏ bánh, một cái vỏ như vậy Hana sử dụng khoảng 4 miếng bột chồng lên. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng nhiều hơn hoặc ít hơn tùy ý thích nhé. Sau khi tạo hình với chiều cao vỏ tùy theo ý thích, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ dùng nĩa xăm ở phần đáy, giúp cho bột không bị phồng lên sau khi nướng. Và mình sẽ quét một lớp mỏng trứng lên trên mặt bánh. Để giúp bánh có hình dạng đẹp hơn sau khi nướng, thì Hana sẽ lót giấy nến vào trong lòng vỏ. Sau đó cho một ít đậu lên trên. Phần đậu này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng bất cứ loại nào mình có. Mình sẽ nướng phần vỏ bánh này khoảng 10 phút ở nhiệt độ 195 độ C hoặc là 383 độ F. Sau khi nướng 10 phút mình sẽ lấy bánh ra, loại bỏ hết hạt trên mặt bánh. Mình sẽ quét thêm một lớp trứng mỏng nữa và đem nướng thêm 5 phút ở nhiệt độ 195 độ C. Phần đậu này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể đem cất để dùng cho lần sau nữa nhé. Bánh sau khi nướng mình sẽ để thật nguội trước khi tạo hình. Phần bột còn dư cô bác, anh chị và các bạn mình có thể vo tròn lại và cán mỏng ra. Mình dùng phần bột này để tạo quai vỏ. Để làm quai vỏ, Hana sẽ cắt những sợi bột có chiều dài 20 cm và chiều rộng khoảng 3 tới 4 mm. Với 3 cái vỏ bánh thì mình sẽ cắt khoảng 9 sợi bột.
Mình sẽ thắt bính 3 sợi bột lại với nhau để tạo thành quai giỏ. Sau khi tạo hình xong, mình sẽ đem quét lên một lớp trứng mỏng và mình nướng ở nhiệt độ 195 độ C khoảng 10 phút. Khoảng cách của quai giỏ bằng chiều rộng của đường tròn nhỏ lúc nãy mà mình cắt. Mình cũng sẽ để cho phần quai này thật nguội trước khi tạo hình. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể cắt lại quai giỏ kích thước dài ngắn tùy ý thích của mình. Để quai giỏ được gắn chắc chắn vào vỏ bánh, Hana sử dụng một ít sô-cô-la màu trắng loại trang trí, cho vào lò vi sóng khoảng 45 giây, cho sô-cô-la tan chảy ra. Về phần mức bên trong bánh, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng tùy ý thích. Phần kem, Hana sử dụng 30g kem sữa tươi và 60g kem sữa béo. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng loại kem nào mà mình thích cũng được. Thêm một muỗng canh đường cát và mình sẽ đánh phần kem này cho bong lên. Sau khi gắn phần quai lên vỏ bánh, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để phần này trong tủ lạnh khoảng 5 phút. Cho sô-cô-la cứng lại thì mình mới tiếp tục làm nha. Sau 5 phút, mình có thể lấy bánh ra và trang trí trái cây lên trên mặt bánh. Phần trái cây, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng tùy ý. Không cần thiết phải giống như của Hana. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.